ngày nghỉ lễ kéo dài, 6 bạn trẻ được lựa chọn để mỗi tối sẽ tham gia cùng AFO trong một căn phòng chứa với rất nhiều những bí mật IELTS. Cùng với host Tuấn Kỳ và một musketeer siêu cool đến từ ANH, họ sẽ đối mặt với rất nhiều thử thách ở cả 4 kỹ năng nghe, nói, đọc, viết. Cùng chào đón game show online về IELTS Chambers of IELTS Secrets với người chủ căn phòng, host Tuấn Kỳ. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Chambers of Secrets đêm thứ tư. Ngày hôm nay là ngày thứ hai, mùng 1 tháng 5. Không biết là tinh thần của các bạn thí sinh của chúng ta thế nào rồi ạ? Các bạn ơi! Ủa sao tinh thần có vẻ yếu nhỉ? Hôm nay ngày quốc tế lao động, người ta hừng hực khí thế để kỷ niệm ngày quốc tế lao động. Sao các bạn có vẻ yếu đấy? Mấy ngày vừa rồi bọn em hơi cật lực quá nên là vòng hôm nay em chỉ cần nghĩ bọn em vào phòng bọn em nghĩ là bùng hết năng lượng. Đúng là như vậy, vì là 4 đêm liền chúng ta gặp nhau rồi, có đúng không ạ? Và phải nói rằng là cái việc các bạn thí sinh quá căng thẳng thì tôi cũng đồng ý thôi. Đặc biệt là ngày hôm nay lại là đêm speaking. Và ngày hôm nay cùng đồng hành với tôi, hay đúng hơn là đồng hành cùng với chúng ta, đó là Sean the Musketeers. Hello. Yeah. On the first half of the show, you're gonna be Sean the Musketeers, but on the other half, you're gonna be Sean the Executioner. Oh yes. Yeah, let's bring them to the Freddy Krueger Dream Realms. That's your part. Nhưng mà trong phần đầu tiên thì chắc chắn chúng ta sẽ khởi động nhẹ nhàng thôi. Và ngay bây giờ, chào mừng các bạn thí sinh của chúng ta đã đến với căn phòng thứ tư của đêm nay, Speaking Room. Kể từ tập phát sóng đầu tiên, IELTS Face-Off với tên gọi 8 IELTS đã khơi gợi sự yêu mến và niềm đam mê học tiếng Anh của khán giả xem truyền hình và dần trở thành một chương trình không thể thiếu đối với cộng đồng học IELTS. Đặc biệt, những chương trình giúp cải thiện kỹ năng speaking luôn được mong chờ nhất bởi những chia sẻ bổ ích của chuyên gia IELTS giàu kinh nghiệm đến từ Hội đồng Anh. Các chủ đề speaking của IELTS Face-Off rất đa dạng, chủ yếu là những kiến thức liên quan đến cuộc sống, văn hóa, lịch sử và cả thể thao nữa, nhằm truyền cảm hứng và động lực đến tất cả mọi người. Trong chương trình đặc biệt mừng giỗ tổ Hùng Vương ngày hôm nay, tập cuối cùng của Chamber of IELTS Secret, hai đội chơi sẽ được trải nghiệm format chuẩn của phần thi IELTS Speaking với những câu hỏi xoay quanh chủ đề về festival, văn hóa, lịch sử. Đây cũng là một trong những chủ đề khó nhằn đối với các thí sinh IELTS bởi lượng từ vựng khó, cũng như bạn cần những kiến thức xã hội vững, cấu trúc ngữ pháp chuẩn để thể hiện nội dung bài speaking. Liệu điều đó có làm khó các chiến binh tài năng và đội nào sẽ giành được lễ vật, trở thành chủ nhân của những giải thưởng hấp dẫn của chương trình? Hãy cùng chờ xem! Describe a national festival in your country, when it takes place, why it takes place, and what the people do during this festival, and explain why this festival is important to you. Okay. The only thing that sticks in my mind is a festival. Do I get a minute of preparation? No, you don't. All right. Challenge accepted. The best can never wait. Okay. Shall we begin? Please begin. All right. Và đây không phải là đề đâu, đây là phần ví dụ của editor thôi. Đề như thế nào thì chúng ta hãy cùng chờ Tuấn Kỳ tiết lộ. Và trước khi đến với phần thi thì chắc chắn rồi, động lực của các bạn, quà. Với đội giành chiến thắng, chúng ta sẽ nhận được một học bổng trị giá 22.219.000 đồng dành cho một khóa học IELTS tại ANH. Và đội mà chưa giành chiến thắng thì cũng sẽ giành được một phần thưởng thôi. Tuy nhiên thì nó bé hơn một nửa. Nhưng mà tôi thấy là vẫn lạc quan chứ, vì đều là cùng có 8 con số cả. Cách nhau có 10 triệu thôi mà. Và tất nhiên rồi, đối với những bạn thí sinh tham gia thi, tất cả các bạn đều sẽ nhận được một túi quà như thế này. Đầu tiên là một chiếc cốc giữ nhiệt vô cùng tiện lợi. Hè rồi, đổ nước đá vào đây mà uống. Sẽ là một chiếc ống hút như thế này, một chiếc ống hút bảo vệ môi trường, hai cái dùng thoải mái, chưa kể còn có dụng cụ vệ sinh nha, rất bảo vệ môi trường. Đấy. Ngoài ra thì sẽ còn có một cuốn sổ nữa để các bạn có thể ghi lại hành trình của mình, hoặc là bạn nào đang chuẩn bị thi IELTS, ghi những IELTS tips vào đây để có thể gọi là dễ dàng học theo nhé. Và cuối cùng thì là một tấm ví để đựng visa dành cho các bạn nào mà chuẩn bị đi du học hoặc là mong muốn được đi du học. Các bạn khán giả, đặc biệt là món quà này hoàn toàn có thể về tay các bạn. Bạn chỉ cần chia sẻ video của chúng tôi và comment một con số từ 1 đến 100, và sau đó chúng tôi sẽ công bố xem ai là người chiến thắng trong vòng quay may mắn của chúng tôi để có thể nhận được chiếc ví này nhé. Vâng, speaking, vòng thi tôi đã từng trải qua, chính bản thân tôi đã từng trải qua cách đây 1 năm về trước.
Và phải nói rằng là cho dù là examiner có cố gắng làm thế nào để tôi thoải mái nhất có thể, nhưng mà dường như là có một cái áp lực gì đấy lúc nào cũng đè nặng lên ngực tôi. So Sean, may I ask you that you've been through like countless speaking tests. So can you share some of the things that students most fear of when they step into the room? So I think for a lot of students, there's a couple of main fears when you're first stepping into that room. You don't know what the examiner's going to say, you don't know what accent they're going to have, and you don't know how quickly they're going to speak. Yeah, okay. In my opinion, the best thing to do though, take a deep breath, relax. Especially in part one, the examiner's going to ask you some pretty easy, pretty straightforward questions. So just try your best and don't worry too much. Okay, so I believe that there will be some of the tips or even some tricks, right? That you would like to share for the student or IELTS contestants when they take the test. What tips or tricks can they use? Okay, so the thing to remember about this test is because it comes in 3 parts. In part 1, really don't worry yourself too much. Don't stress it. They're really quite easy questions. The examiner isn't really making a judgment about your score here. When you get into part 2, it can be tricky to prepare in time, in just 1 minute. So this is something you should really practice at home by yourself. Get into the habit of doing this. See if you can make notes in just 1 minute. And while you're doing your part 2, the easiest way to do it is to try and tell a story. Storytelling will naturally see you using a wider range of language and a wider range of grammar and tense structures. Finally, when it comes to part 3, where you're going to be asked these quite tricky academic questions, just try your best, don't worry about it too much. And if you get stuck when you're asked a question, delay for a bit of time. Say something like, that's a really interesting question, or I've never really thought about that before. But do something like that, you've bought yourself 3 or 4 seconds to have a think about what your answer's going to be. Okay, that's amazing. Oh, and one last thing. What is the common mistake that students used to make during this test? I bet you know it, like a lot. So in my experience, the number one thing students do when taking this test is going in and using a ton of idioms when speaking. People have this idea that native speakers are saying idioms in every other sentence. It's raining cats and dogs, not my cup of tea. The thing is, we don't. So if you go in and you over-rely on them, and especially if you make a slight mistake with them, they sound really weird. So it's going to lower your score compared to if you just said what you meant in a more plain spoken way. So speak straightforward and leave the idioms at home. So don't be overconfident about your idioms, right? No, do not. Yeah, don't be too. Okay, thank you, Sean. And I wish that I've seen you like before I really joined the test. So my score wouldn't be such a disaster. So yeah, thank you. Why would we see like last year? It would have been amazing to be your teacher. Oh my goodness. I don't know. Okay. Vâng, và trong vòng thi ngày hôm nay thì chúng ta cũng sẽ được chia thành như là phần gọi là speaking luôn, bao gồm 3 phần, task 1, task 2 and task 3. Thì bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với phần đầu tiên. Trong phần thi task 1 thì nó sẽ có lại chia thành 2 phần cơ. Một là phần ID check và 2 là cái phần thi luôn. Thì trong phần ID check chúng ta sẽ chơi một trò chơi gọi là word chain. Và phần thi word chain này, hay là tên Việt Nam của nó là nối từ đấy. Trong vòng 5 giây, nếu như mà thành viên nào đó thuộc team bánh chưng hoặc bánh dày không thể tiếp tục là đội đó thua luôn. Đấy, như là tinh thần của Musketeer đúng không? All for one and one for all. Yeah, that's the spirit. Các bạn đã hiểu luật chơi chưa ạ? Và đây là một phần tiền đề để chúng ta chơi vòng 2, cho nên là các bạn phải cố hết sức nha. Nếu như mà các bạn mà thua ở vòng này ấy, dù là bánh chưng hay bánh dày, mà tôi biết là Sean is a fan of bánh dày. Oh yes. Yeah, cho nên là cho dù là thế nào thì các bạn sẽ vẫn bị thiệt thòi vòng sau, nên cố mà thắng đi nhá. Và bây giờ phần đầu tiên, xin phép được bắt đầu. Commemoration. Holiday. Celebration. Lion dance. Lion. Tết holiday. Firework. Lantern. Festivity. Flowers festival. Mask. Drums. Incense. Oh no, oh no, oh 4, 3, 2,
1. Oh! Quân Lâm, you stop for over 5 seconds and xin lỗi đội bánh chưng và chúc mừng đội bánh dày đã giành chiến thắng. Các bạn có thể hoàn toàn giành lợi thế ở vòng sau. Vòng sau có gì khó mà tại sao tôi lại phải gọi là bảo là các bạn phải thắng. Hãy cùng đón xem thể lệ nhé. Tiếp tục trò chơi, chúng ta sẽ đến với game đó là Spin Around Game. Trò chơi này thì đội thắng vừa rồi là đội bánh dày sẽ là đội Examiner, còn đội bánh chưng sẽ là đội Player. Ví dụ như là vòng đầu tiên là bánh dày là Examiner thì vòng sau sẽ đến bánh chưng sẽ là Examiner. Đội Examiner thì các bạn sẽ đợi từ khóa, có một từ khóa sẽ hiện lên màn hình của các bạn và các bạn sẽ đặt câu hỏi với cái từ khóa đấy. Như là một cái phòng thi gọi là speaking task 1 mà các bạn thường hay gặp trong phòng thi á. Còn đội player, các bạn sẽ hơi thiệt thòi một chút, đó là đầu tiên là các bạn sẽ phải đứng dậy và quay vòng kiểu con voi trong vòng 15 giây và rồi quay trở lại ghế ngồi, bắt đầu trả lời câu hỏi. 13, 12. I don't know if you can really hear the question after this one. What's the most recent work that you have taken up? I've been a marketing intern in a company. It's the school located in District 7, Ho Chi Minh City. My work on a daily basis is to post Facebook, to do posts on Facebook, Instagram, and other platforms online. Also, I edit videos and design images for my company. I love my intern job because it gives me a lot of opportunities to learn from many people, and especially I got to meet many parents and kids. That's how I got my communication skill improved every day. Còn đội thứ hai, giữa Thảo và Minh Anh. Round 2. Go. I told you. 3, 2, 1. Have you made any science studies in your education in the university? Well, I'm currently a high school student in Hanoi. So I'm not in university, if you're asking, and I'm studying in the social department of my school. 3, 2, 1, go. Cứu tôi trời ơi, chết tôi trời ơi. 3, 2, 1. Okay. Chậm lại một phút thôi, chậm lại một giây thôi, để em thấy trong tim mình là ánh dương xuyên màn đêm. Can you tell me a little bit about the most memorable place in your hometown? Actually, I don't have a hometown. I was born in Hanoi, like the capital city of Vietnam. But if you ask about the most memorable experience in Hanoi, is like, I think that this time I visit, this is my first time visit Hoàn Kiếm Lake. It was like when I was a 5 years old girl. I came here with my grandpa, and he took a lot of pictures with me, and a lot of pictures of my childhood. So I think like the most memorable experience of me. Oh my God, I'm so dizzy, and I can remember what I'm saying. Vậy là họ đã hoàn thành xuất sắc vòng thi của mình và tôi bây giờ đã là lúc gọi là trả thù. Phải dùng đúng cái từ như vậy. Bây giờ thì đội bánh dày sẽ là đội gọi là player, còn đội examiner xin mời bánh chưng. Bây giờ là đến vòng trả thù. Bây giờ xin mời bạn Đức ạ. Hoàng Đức, mời em đứng dậy, chuẩn bị đi em. Sure. Bắt đầu. 3, 2, 1, go. Câu hỏi bắt đầu ạ. What is your favorite room at home? Of course, my favorite room in my home is my bedroom. I find it most interesting because it's a place where I can sleep. So I value my sleep very much, that you can tell. So, yeah. Ok rồi, cảm ơn. Cặp đấu thứ hai ạ, xin mời. Tiếp theo là chúng ta có bạn Minh Anh và Thảo. Ok. Ai đội bánh dày?
Em đang mặc pyjama, em xem 2 phút em thay cái quần. Okay. 2 minutes later. Ok, bây giờ này, chuẩn bị này. 3, 2, 1, bắt đầu. Ok. Oh, Hello. Yes. What major are you studying in? Well, currently I am a second-year student at the University Diplomatic Academy of Vietnam, and my major of study is international communications. So basically, my major of studies focus on the communications on many levels of human basics. We study about how we communicate in face-to-face. We study about how we communicate through many platforms like media, social platforms, and we also how to learn about non-verbal and verbal communications in different styles and different cultures. So I think it's a very fascinating and interesting studies, and I think that if anyone have an opportunity, they should try this major. Có vẻ như là cái trò xoay xoay này vui dữ lắm, cho nên là Chồn đã ngay lập tức bước vào vị trí, chuẩn bị sẵn sàng xoay. Bình tĩnh nhá. 3, 2, 1, go. Xoay, xoay, kim đồng hồ đang xoay vòng, nhìn từng người lấy hoay, số mình vào trong mơ hồ, a circle, xoay. 2, 1, go. Okay. What responsibilities do you have at work? Okay, so right now I'm running my own TikTok account and I do edutainment. It's a combination of education and entertainment topic. So the responsibility that I need to have at my work is just like all by myself. I need to build the content, film the videos and edit them. So yeah, I have a lot of responsibilities, but the most important thing is that I have the responsibility to spread the positivity and the knowledge to all the people that follow me. So yeah, it's also a responsibility, but also a heavy burden to me. Ok, vậy là chúng ta đã kết thúc vòng đầu tiên và tôi thấy rằng là luật trò này cũng không đến mức là khó hiểu lắm. Lúc đầu cũng rất là lo là sợ là giải thích các bạn không hiểu, nhưng mà các bạn đã làm rất là tốt, kể cả tôi cũng rất là ấn tượng với tiền đình của các bạn. Tiền đình của các em rất tốt luôn, và có lẽ rằng là nếu như có điểm tiền đình trong này thì anh cũng hy vọng là Chọn sẽ chấm cho mỗi em 10 điểm ở trong đấy. Vừa rồi là phần thi tuyệt vời của các bạn. Còn ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với Chọn. How's it going? Excellent. I was very impressed with our lovely participants there. So to quickly run through and just provide a little bit of feedback based on your fluency to your responses, starting off with Mr. Lum, I think you did an absolutely excellent job there. Aside from the fact that everything you said grammatically, barring a few prepositional errors, was entirely correct and you used a good range of linking language, you managed to speak fluently. There was no time where I looked at you where you were planning the next thing that you had to say, looking for the words. So I'm not going to take off any points for you. You get a perfect score. Yeah. Moving on then. Going across then to Ming Ang. You did an excellent job here in that you were asked a question, as sometimes happens in IELTS, that doesn't really apply to you. Being asked about your college studies when you're still in high school. Despite that, you were able to flip the question around and answer it in a way that was relevant to you. So for you, again, perfect score. That was brilliant fluency. Moving on next then to Tang Tu. Excellent job again. There were a few minor issues regarding your pronunciation of ending sounds throughout this, but nothing that made what you were saying difficult for me as a native speaker to understand. Again, you used a great range of language. You were able to keep talking. At no point did it look like you were struggling to think of the next thing to say. So once again, perfect score for your fluency. Moving on then, so Hoàng Đức, an excellent performance on the whole. However, as my main job in this round is judging fluency, there were a few minor slips here, a couple of pauses, a slight bit of hesitation.
Now, on the whole, absolutely fine, but because I've got to take points off someone, I'm going to be dropping a point from you, Hwang Duk, for your performance. Still excellent, but that's 1 point off your team, unfortunately. Next, coming on to Tao. Again, absolutely lovely. You used a good range of language, a good range of structures throughout this, good linkers, and you spoke with great fluency throughout. I would really struggle hard to find any flaw in the way you delivered that. So again, Tao, perfect score to you. Okay. And that brings us on lastly to Tang, and I have to say yours might have been my favourite answer of the entire round. You gave a really creative response to the prompt, to the idea of your responsibilities at your job, and you talked about your responsibilities to your audience as a TikToker. I thought that was brilliant. Yeah. And again, you delivered this brilliantly. A great range of linking language throughout. You maintain coherence and you maintain that high fluency. So a perfect score to you as well. Yeah, that's amazing. So overall, we have Bang Chung. Bang Chung, you're finishing with an excellent score. However, you've lost 1 point in this round. So that gives you a 14 out of 15. Oh. Which leaves us then with Bang Zay, who have a perfect score of 15 out of 15. Really well done, guys. Ok, bây giờ thì các bạn sẽ phải quay 30 giây và anh nghĩ là các em sẽ vẫn còn đủ tỉnh táo trong vòng thi thứ hai thôi, bởi vì là các em sẽ được cử đại diện vòng thi thứ hai. Anh nhá trước một chút như thế. Ok, chuẩn bị này. 3, 2, 1, go. Chào mừng các bạn đã đến với phòng thứ hai, Speaking Part 2. Ở phần thi này thì đầu tiên chúng ta sẽ chia phòng ra và các bạn sẽ nhận được một cái vòng quay may mắn. Đây là sẽ vào vòng quay chọn ra chủ đề của các bạn. Và ngay sau đây các bạn sẽ có thời gian để thảo luận xem là ai sẽ là người trực tiếp đối mặt với Sean. Hãy nhớ rằng từ giờ phút này đây sẽ không phải là Sean the Musketeer nữa. From now on, you are Sean the Executioner. Absolutely. Ngay bây giờ không biết các bạn còn có câu hỏi gì nữa không? Vì ngay bây giờ mình sẽ đi ra ngoài. So Sean can feel free to execute you. Yeah. Tôi chóng mặt lắm, không thành là chóng mặt lắm. đang rất là buồn Không sao, tôi làm được, mình đang làm không em? Nói không em? Mình đang chia nhau nói phần part 2 đúng không ạ? Ý là một người được thi thôi đúng không? Hai người kia cổ vũ đúng không? Anh quên nói ạ? À được, không, tôi làm được, chỉ là tôi hỏi có ai muốn làm không? Thôi, hãy làm đi nha. Nhưng mà anh, nếu mà anh xong mình anh cái sao đầu bù tóc rối như vậy trời. Thì chốt ai đây? Quân này là nghe. Quân Nhường Minh Anh đó, tuổi trẻ tài cao mọi người ơi. Tài không đợi tuổi đâu em. Thế Minh Anh nhá. Cố lên Minh Anh. Vâng, nhưng mà mọi người đừng trông đợi em quá, không là lại thất vọng mất. Thực ra có một người còn trông đợi em bước vào phòng speaking hơn. Đó chính là Sean the Musketeer và một hóa thân khác. Hello. Hi, Sean. Hey, Ming Ang. Are you ready for the world's scariest speaking test? Yeah. Good. I'm going to take this off now as well. Not so scary. So, Ming Ang, I would like you to describe an interesting festival in your country. 1 minute to prepare and make some notes if you wish, and after that, you'll speak for up to 2 minutes, okay? Đề này thì cũng có vẻ không khó quá, nhưng không khí trong phòng này lại quá căng thẳng. Chúng ta sẽ cùng đi ra phòng chờ cùng với Tuấn Kỳ và các bạn khác nha. Vậy là các bạn đã bắt đầu thi rồi. Và ở đây tôi đã thấy là có 5 đề ở đây. Tôi sẽ bốc bừa thử một câu nha, để xem không biết là các bạn đây ở ngoài phòng đi, xem các bạn giải quyết như thế nào. Úi giời. Đấy. Có một câu ở đây rất là, phải nói là tôi cũng không biết phải hỏi như thế nào, mặc dù không biết phải trả lời như thế nào, mặc dù là
tôi rất là tự tin về cái việc gọi là kể những câu chuyện thần thoại về thời Hùng Vương. Tuy nhiên thì tôi nghe thầy Sean có nhắc đến là gì? Đừng overconfident khi mà làm cái phần speaking. Có một câu như thế này, mấy đứa các em suy nghĩ nhé. Đó là describe a legend that you believe in from your country. Tức là về cơ bản là kể về một huyền thoại, về một cái câu chuyện thần thoại, mythology. Thì bây giờ phải các em làm như thế nào? Mấy đứa, anh xin hỏi trước bạn Quân đi nào. Quân đã từng đi thi IELTS và anh rất ấn tượng với điểm của em. Đấy. Nếu là em sẽ trả lời câu này như thế nào? Em vừa ngất xong đó anh, em vừa ngất ra. Vừa ngất à? Dạ, nếu là em chắc em sẽ, nếu em phải trả lời chắc em sẽ chọn về Bạch Long Quân Âu Cơ anh. Con rồng cháu tiên. Trong khi các thành viên ở ngoài phòng chờ vẫn đang thảo luận sôi nổi về một đề có thể được ra, thì Minh Anh lúc này có vẻ đã sẵn sàng để chuẩn bị bước vào phòng speaking rồi đó. Okay, that's your time to prepare up now, Ming Ang. So, in a sec then I'd like you to speak for up to 2 minutes. If you go over 2 minutes, we will stop you. Okay? I'm ready. Brilliant. All right, then take it away. So a really interesting festival that I would like to talk about is the Mid-Autumn Festival. This is a Vietnamese traditional festival. As far as I remember, the Mid-Autumn Festival is originated in China, but is now widely celebrated among many Asian countries. And Vietnam is not an exception. So the festival usually takes place on the middle day of August, according to the lunar calendar. This is also the period of time that the moon is supposed to be fullest. That's why we can clearly observe a very bright and clear sky on this day. The Mid-Autumn Festival is designated as the children's festival. That's why there are so many activities related to children on this day. For example, the lantern parades or performances on the street carried by men in colorful animal costumes. And of course, how can I forget the delectable mooncakes, right? They are awesome. If you wander the street on this occasion, especially at night, we can see a vivid sight of lanterns hanging everywhere, or children's masks and toys pebbled by the street vendors. I myself, I don't fit into the category of children anymore, but on this day I still enjoy the fun, fervent atmosphere, and of course the scrumptious mooncakes. Righty then, Ming Ang, that's your 2 minutes up. How did that feel? It's such a relief that I could finish it within 2 minutes. Oh, you did a great job. I'll be giving you some feedback later, okay? Như vậy là Minh Anh đã hoàn thành xong phần thi của mình, có vẻ như không quá đáng sợ. Còn không biết các bạn khác thì sao? Họ sợ điều gì nhất trước khi bước vào phòng thi speaking? Điều gì khiến các em sợ nhất khi bước vào phòng thi speaking? Cái đầu tiên mà em nghĩ là bạn nào cũng sẽ mắc phải thôi, đó là cái vấn đề về tâm lý. Em nhìn một cái đấy là em rất là thoải mái đi vào phòng thi, nhưng mà cái lần này em thi thì em thấy có một cái cảm giác mọi người hay bị trải qua, đấy là kiểu bị blank, kiểu tự nhiên cảm giác mình chả biết từ nào tiếng Anh, cảm giác mình chả có kiến thức gì. Em thấy cái này nó là tâm lý chung trong tất cả các lúc thi, không riêng gì thi IELTS luôn, nhưng mà nó là speaking nên cái cảm giác này nó càng lớn hơn. Kiểu đến khi mà em vào phòng thi rồi, thầy giám khảo đặt cho câu hỏi ID check các thứ xong rồi, đến lúc part 2 em vẫn chưa định hình lại được. Mặc dù tâm lý của em rất thoải mái, nhưng mà bên trong em cảm giác như là mình không biết cái gì rồi, mình không nói được cái gì cả. Đấy là cảm giác bị ngợp và cảm giác gọi là hơi choáng khi bước vào phòng thi, đúng không? Mặc dù là anh biết là các examiner lúc nào cũng tìm cách để gọi là làm cho chúng mình thoải mái nhất có thể. Thế nhưng mà chắc là các em đa phần là sinh viên đại học cũng biết là cái việc thi vấn đáp ở trường ấy, thi vấn đáp tiếng Việt ở trường nó đáng sợ như thế nào. Bây giờ mình lại chuyển sang IELTS speaking, lại còn nói một cái thứ ngôn ngữ không phải tiếng mẹ đẻ của mình nữa, thì không biết là làm thế nào để có thể gọi là giải quyết nó được. Vậy thì không biết rằng là anh lại muốn xin phép hỏi bạn Thảo đi, trước khi em chuẩn bị thi thì bây giờ em có những cái nỗi lo đấy không? Bây giờ mình
tìm cách giải quyết nhỉ, các em nhỉ, bây giờ mình tìm cách giải quyết đi. Vì không phải là cho các em nữa mà là dành cho các bạn khán giả đang xem chương trình này. Làm thế nào để em có thể giải quyết được cái sự hồi hộp, cái sự lo lắng khi mà bước chân vào phòng thi? Nếu mà là em ấy thì là chắc chắn là sẽ luôn là có cái tâm lý lo lắng đấy, nhưng mà để được cố gắng kiểu kiểm soát nó hơn thì chắc là ngồi lại nhắm mắt, xong rồi thở thật những cái hơi thở thật sâu, xong rồi nó sẽ điều chỉnh được cái nhịp tim của mình lại, và kiểu mình cứ nhớ lại những cái kiến thức mình đã ôn rồi, dù có thể là lúc vào vòng thi thì mình sẽ quên đi khá là nhiều, nhưng mà ít ra còn đỡ hơn là mình không có một cái gì trong đầu cả. Thì mình cứ cố nhớ lại càng nhiều càng tốt là sự. Chỉ mới có một nửa thử thách speaking đã trôi qua mà thôi. Căn phòng này sẽ vẫn còn những thử thách và bí mật ở phía trước. Đón xem phần tiếp theo của Chamber of Speaking Secret vào 9 giờ 30 phút tối mai, mùng 2 tháng 5 các bạn nhé.